Xong rồi nha. Bây giờ kiểm tra xả này. Rồi, 10V 79 này, ok. Cục bên này nè. Rồi, ra 10V 79 này, ok này. Rồi, giờ kiểm tra coi có đúng jack sạc đúng hay không. Rồi, ok này, chính xác này. Rồi, cục bên này. Rồi. Kiểm tra sạc này. Đó, nhận sạc. Nhận sạc.